Là các bạn nhìn này, hôm nay thì chúng ta sẽ thiết kế về một cái poster, và đây là những cái bước mà rất là quan trọng để xây dựng một cái poster nó đẹp, và phần thứ hai nó cũng là ở vấn đề về cơ bản thôi. Nhưng trong phần này, trước khi làm thiết kế thì giống như thầy chia sẻ là các bạn nên kiếm những cái tư liệu, ví dụ từ logo đến hình ảnh, tất cả những hình ảnh mà các bạn cần thiết kế. Các bạn nhìn này không ạ? Và hôm nay chúng ta sẽ làm cho một cái thương hiệu giống như này. Đây là thương hiệu của người ta. Chúng ta đã có logo, các bạn nhìn này không ạ? Và bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì? Chúng ta phải thiết kế ra một cái poster dành cho cái đồ ăn như này. Cái cảm giác mà làm về đồ ăn thì nó phải ngon miệng. Và phần thứ hai thì để người ta có thể dán ở các poster ở các cửa hàng hoặc siêu thị để quảng cáo cho một cái dòng sản phẩm mới ra, có thể là những cái này. Thì để muốn làm về cái giá trị về cái sữa chua này thầy sẽ chọn một cái tông màu như sau. Đầu tiên bạn sẽ chọn một cái khổ giấy kích thước khoảng 60-90. Các bạn nhìn kích thước khổ 60-90 chưa? Và thứ hai nữa là khi mà làm về những cái đồ như giống như vừa rồi thầy vừa chia sẻ thì các bạn hãy chọn cho thầy một cái hình ảnh của nước. Thì trong cái phần nước như này thì các bạn sẽ nhìn qua một tí, ví dụ đây là một cái hình ảnh nước này. Đó. Đây là một cái tia sáng này. Đây là một cái sữa chua dâu này. Đây là nước này. Thì tất nhiên là cái việc kiếm này nó rất là đơn giản. Bạn chỉ nên trên mạng search dâu, search nước, search điểm sáng, rồi search cái hình sữa chua này là sẽ có được cái điều đấy thôi. Bởi vì đây là những điều kiện cần và đủ để chúng ta có thể thiết kế ra một cái poster. Sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng và tìm tất cả thương hiệu rồi thì bắt đầu chúng ta tìm. Nếu chúng ta không ưng ý một trong những cái hình ảnh này thì chúng ta được quyền thay. Ví dụ đầu tiên tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Trong phần Ctrl O thì tôi sẽ có một cái phần thư viện ảnh và tôi chọn vào cái thư mục. Ví dụ tôi có một cái thư mục có toàn bộ nước thì các bạn sẽ kéo xuống một tí, chúng ta sẽ kéo dần xuống. Ở đây thì nó sẽ có rất nhiều loại nước khác nhau, nhưng mà thầy cũng có một cái nước nó khá là được. Ví dụ đây là những cái mà chúng ta có thể lựa chọn. Các bạn nhìn này không ạ? Và cũng có thể là các bạn sẽ lựa chọn xuống để cho nó tĩnh hơn thì chúng ta sẽ chọn cái này. Đây ạ. Các bạn nhìn chưa? Đây là một cái hình ảnh nước, và trước khi mà chúng ta làm thì chúng ta nên xử lý qua một tí bằng công cụ M. Chúng ta sẽ quét qua đây một tí, Shift M và ấn vào Ctrl T để chúng ta kéo dài cái này ra. Kéo dài đến gì thì chúng ta xóa toàn bộ những cái phần chữ của chúng ta đi. Các bạn nhìn thấy chỗ này không? Sau khi đã làm xong thì chúng ta bắt đầu thao tác là lấy được cái nguyên liệu từ bên này sang bản thiết kế của chúng ta bằng cách là Ctrl A chọn hết, Ctrl C là copy và Ctrl V kép là tắt cái đối tượng đi. Lúc này sang bên này thì chúng ta ấn vào Ctrl V thì chúng ta đã có được một cái hình ảnh nước nó sẽ như thế này, và chúng ta ấn vào Ctrl T để thu nhỏ đối tượng lại làm sao cho nó phù hợp. Ví dụ tôi đặt ở vị trí như thế này. Mọi người nhìn này chưa? Các bạn có thể thu nhỏ xuống một tí nữa để cho nó vừa vặn, và chúng ta sẽ từ đây. Sau khi đã làm xong thì bắt đầu chúng ta cũng có một cái phương pháp nữa là các bạn nhìn này. Lúc này tôi sẽ phủ trên bề mặt nó một cái gradient. Đây các bạn nhìn lên nền gradient nhá. Lúc này tôi muốn cái nền background tôi không phải là màu trắng mà là nền gradient, và khi mà nền gradient thì các bạn cũng phải cân nhắc là cái nền chúng ta đang chuyển từ xanh đậm sang xanh nhạt của bầu trời như thế này thì chúng ta cũng phải tương đồng với giá trị là chúng ta chọn vào phím G. Và tất nhiên khi mà chọn vào gradient thì tôi khuyên các bạn một câu rằng là tôi sẽ chọn vào đây, nhìn không ạ? Nhìn nhá, chúng ta sẽ tích vào đây một điểm, chúng ta chỉ vào đây là màu đậm, và tích vào đây một cái thì chúng ta sẽ chỉ vào tông màu sáng nhẹ, thì cái màu gradient chúng ta luôn luôn là giống hệt như cái nền dưới. Sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ chọn với cái gradient theo hình tròn hay là gradient theo từ trên xuống dưới, thì bạn có thể chọn theo hình tròn như này, và tất nhiên chọn một cái tâm sáng đặt vào đây để chúng ta kéo tới, giữ shift chúng ta kéo. Vậy thì cách này nó bị ngược, bởi vì cái đậm nó nằm ở bên trong và sáng nằm bên ngoài, thì bạn ấn vào chữ reverse cho thầy. Lúc này chúng ta chỉ việc làm sao Alt Z lại và đổ lại thôi. Các bạn nhìn này, tôi kéo từ đây đến đây. Mọi người nhìn này chưa? Và sau khi mà đã kéo được cái gradient được rồi thì bắt đầu chúng ta đã có một cái nền nước cũng khá là tốt.
Chúng ta sẽ thu nhỏ cái nền nước này nó cũng đẹo nữa bằng Ctrl T và thu nhỏ lại. Chúng ta sẽ đẩy xuống một tí. Phần thứ hai, sau khi mà đã làm xong cái gradient này được rồi thì lúc này nó bị xảy ra vấn đề là giữa cái này và cái này nó không ăn xong với nhau, nên bắt buộc trong cái nguyên tắc khi thiết kế poster thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái phương pháp giải quyết cho nó bằng cách là làm sao để cho cái này chỉ chuyển lên về nền. Thì một trong những phương pháp mà dùng nhiều trong Photoshop nhiều nhất hiện tại bây giờ người ta đang dùng qua mặt nạ, và khi tích vào mặt nạ đây là mặt nạ màu trắng, và tất nhiên chúng ta sẽ dùng cái gradient là gradient đen trắng. Chúng ta ấn vào phím G và tất nhiên chọn vào đen trắng. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ kéo cái giá trị từ trên xuống dưới thì các bạn sẽ nhìn này, tôi kéo nhảy, nó bị ngược lại, tôi kéo từ đây đến đây. Và trong quy trình khi kéo thì các bạn cũng nên lưu ý là tôi cũng không giờ chọn vào cái giá trị là sao để bị em nhìn cho này nhá, không phải kéo quá mép ảnh. Lúc này chúng ta phải xem lại cái gradient của chúng ta, là cái gradient này nó chưa ổn lắm, bởi vì chỗ này nó hơi bị cuồng đậm gì đúng không? Làm nào để cho nó êm đi thì ok, tôi sẽ chọn vào đây. Tôi chọn phím G, tôi chọn lại G, chúng ta tích vào đây một cái, chúng ta tích vào đây, chúng ta chỉ vào màu đậm, tích vào đây, chúng ta sẽ chỉ màu sáng. Sau khi chọn xong thì tôi sẽ chọn vào gradient, kéo từ trên dưới này đúng không? Nhầm từ đây. Chúng ta sẽ đổ tạm một cái màu vàng trước này. Sau đó chúng ta đổ màu. Nào bây giờ chúng ta sẽ tắt bỏ cái. Rồi bây giờ thì tôi sẽ điều chỉnh lại bằng phím G, kéo đây. Được rồi. Rồi sau khi đã làm xong được toàn bộ tất cả những cái đối tượng background rồi thì bây giờ các bạn sẽ xử lý đến phần thứ hai cho thầy, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ làm một cái bầu trời có những cái đám mây, bầu trời của những cái đám mây thì với thầy thì thầy sẽ chọn một cái hình tiếp theo là Ctrl O. Khi làm với nước thì thầy cũng có một vài cái nữa là để cho nó trong xanh hơn thì thầy sẽ có một vài cái lá cây, các bạn có thể chọn những cái lá cây như thế này, đúng không ạ? Chúng ta chọn một lá cây như thế này để cho nó trong xanh ra đây. Đây là một cái lá cây mà có sẵn đã được cắt PNG rồi, chúng ta ấn vào Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và Ctrl V kép, tắt đi và Ctrl V sang bên này thì chúng ta có là cái lá cây của chúng ta. Và sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl T và chuột phải chọn vào biểu tượng là Horizon. Các bạn nhìn nào ạ? Sau khi chọn xong thì cái đối tượng nó lật xuống thì chúng ta sẽ chọn một cái góc độ nó phù hợp với cái của chúng ta. Nếu một cái lá cây này bạn thấy ưng ý thì bạn để lại, còn nếu không ý thì bạn có thể chỉnh và sửa nó khác biệt đi ạ. Nhìn không ạ? Cũng có những người thì bảo là em không thích cái lá cây này lắm bởi vì nó hơi cứng. Vậy thì chúng ta sẽ phải mất công cụ là dùng cái công cụ pen, chúng ta tích vào đây. Nhìn không ạ? Với cái kiểu như thế này thì chúng ta cũng có thể ấn vào Ctrl A, Ctrl C và Ctrl V kép, sau đó thì tôi ấn vào Ctrl V bên này. Thì hình khá là to, chúng ta ấn vào Ctrl T và thu nhỏ lại. Chúng ta có thể phóng to ra một vị trí nào đấy. Sau khi đã có được cái hình này xong thì bạn cũng dùng một cái thao tác là chúng ta chọn vào mặt nạ và dùng cái công cụ bút B của chúng ta, thì bút B của chúng ta thì nó có cái này rồi, và chúng ta dùng cái bút màu đen với cường độ là chúng ta sẽ 100% thì bạn sẽ ra quán đâu thì nó sẽ thủng đến đấy. Mọi người có nhìn thấy nó thủng đến đấy không ạ? Sau khi đã thủng đến đấy xong chúng ta xóa toàn bộ tất cả như này thì nó chỉ còn lại cái lá cây. Lúc này thì cái lá cây như này thì các bạn sẽ thấy rằng nó sẽ bị như này và chúng ta xử lý nó sẽ rất là mất thời gian. Thì trong trường này các bạn vẫn chọn công cụ bút B và chọn đầu bút tôi to lên, ví dụ chọn đầu bút to lên. Và phần thứ hai chúng ta sẽ chỉnh cái opacity xuống, thì lúc này chúng ta sẽ bắt đầu là đi nó êm ở nền. Mọi người thấy không ạ? Và chúng ta vẩy qua một vài cái để lấy được ánh sáng. Đấy, ví dụ thế. Đấy là một trong những cái cách nha. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Đấy thì chúng ta có rất nhiều cách để chúng ta lấy lá cây và cho nó đẹp hơn theo cách này.
Nhưng đầu tiên chúng ta xóa mất hoàn toàn và sau đó chúng ta sẽ dùng cái công cụ opacity cho một cái màu đen dùng với cái mặt nạ này thì nó sẽ được một cái lá cây như này. Tất nhiên lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ copy cái hình này sang bên này và ấn vào Ctrl T. Tôi thu nhỏ lại, đối xứng lại bằng cách như này. Chuột phải chọn đây. Thì lúc này sau khi mà tôi làm xong tôi đã có được lá cây sang bên số 2 nó có như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl T để chúng ta xoay cái góc độ mà nó cũng khác biệt đi một tẹo. Mọi người nhìn này chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta đến phần xử lý tiếp theo, đó là chúng ta sẽ cho một cái biểu tượng về một cái mây vào đây. Cái mây này thì các bạn nhớ một điều rằng trong cái bút mây của chúng ta nó có tính năng là loát bút. Chúng ta sẽ sổ xuống, chúng ta sẽ có những cái đám mây. Cái mây này thì các bạn sẽ lên trên mạng và kiếm cho tôi và loát cái đầu bút này vào đây thì nó sẽ có mây. Và nhớ một điều rằng trong thiết kế về mây thì không được dùng các mây nó tản mát quá, mà nó hãy dùng mây tập trung và nó có hình thì nó rất là dễ đẹp. Chúng ta sẽ lập ra một layer mới và chọn cho nó một cái mây rơi tầm khoảng 100%. Cái đám mây này tôi sẽ thu nhỏ lại bằng phím Alt và đẩy sang phải, nó sẽ nhỏ lại. Và lúc này tôi tích vào đây một cái thì bạn sẽ thấy là tôi có một đám mây màu trắng. Đó, và sau khi đã có đám mây màu trắng xong khá là tốt rồi thì tôi đã có đám mây như này. Và bắt đầu tôi sẽ xử lý đến công đoạn tiếp theo, đó là về đưa sản phẩm vào. Có nghĩa là trong quá trình khi làm thì bạn nên xử lý từng phần một cho tôi. Cái phần này nếu chưa được ổn lắm bạn có thể đẩy xuống đây thấp hơn một tí. Nhìn này ạ. Rồi tiếp theo. Lúc này chúng ta sẽ đến cái công đoạn là chúng ta sẽ cắt cái đối tượng này ra. Các bạn nhìn này không ạ? Chúng ta sẽ cần chọn vào file và chúng ta sẽ đưa vào Photoshop và chúng ta sẽ cắt ghép. Nhìn không ạ? File này thì chúng ta đã được cắt rồi thì chúng ta sẽ đẩy sang bên biểu tượng của chúng ta thiết kế vào đây. Ctrl A chọn hết, Ctrl C copy và sang bên thiết kế thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V. Rồi lúc này đối tượng đã được đưa sang thì chúng ta nên thu nhỏ lại, và trước khi thu nhỏ thì chúng ta cũng phải ướm xem là cái hình của chúng ta nó có đủ độ đẹp không, nó có tốt không đã. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Tôi sẽ thu nhỏ lại một tí nữa, đừng bé quá cũng đừng to quá, tôi sẽ chọn ở đây. Và sau khi làm xong thì tôi đã có một cái dòng sản phẩm. Và cái dòng sản phẩm này thì có nhiều người mới cân nhắc là nếu mà tôi đưa sang tôi muốn làm sắc nét trước đã thì tôi nên ấn vào Ctrl G là 1 độ. Và phần thứ hai chọn vào giá trị Softline để làm cho nó màu nó tươi lên 1 độ. Sau khi làm tươi rồi thì bạn nên ép cả hai cái này thành một cho tôi bằng Ctrl E để nó trở thành một cái hình mà tôi mong muốn. Có nghĩa là sắc nét lên 1 độ là tốt rồi. Phần thứ hai nữa là sau khi mà làm xong cái này thì tôi nên xử lý về bề mặt. Các bạn nhìn thấy chỗ bề mặt của cái này không? Bề mặt chỗ này nó phải chìm một chút xíu vào nền thì nó sẽ tốt hơn. Nên lúc này tôi sẽ xử lý qua mặt nạ của đối tượng và dùng công cụ bút bê màu đen. Cái bút bê này bạn hãy chọn cho tôi một cái màu hình tròn và chọn cho nó đầu bút nó nhỏ thôi. Bạn có thể chọn vào đây, và tất nhiên opacity thì bạn sẽ nên cho nó thấp đi tầm nhảy để chúng ta có thể vuốt qua nhảy. Mọi người hiểu cái này nhá. Khi vuốt qua thì nó sẽ bị nhiễm cái màu đậm ở dưới cái sản phẩm chúng ta, và vuốt càng nhiều thì cái sản phẩm của chúng ta bắt đầu nó chìm vào nền. Đấy, bạn nhìn nhá, giống như chúng ta tô đấy, 31% bạn đẩy lên cao nha, bạn vuốt thì một lúc nó sẽ mất được cái giá trị. Đấy, đây là một trong những cái mà chúng ta cần phải cân nhắc là chúng ta làm thiết kế phải như này. Sau khi đã làm xong thì bắt đầu chúng ta liên quan đến một cái biểu tượng nữa là chúng ta ghép có hai phong cách. Phong cách thứ nhất là dùng cái nước có sẵn chúng ta vẽ lên, hai là chúng ta sẽ ghép cái nước vào. Thì riêng phần ghép vào cái nước vào thì các bạn phải nhớ phần đọc van của thầy đó là gì, nó phải trong. Có nghĩa là nhiều lúc chúng ta cắt được nước của họ nhưng mà lại không trong. Thì bây giờ người ta có cách thứ hai là khi mà dùng công cụ bút bê chúng ta sổ xuống thì cái bút của chúng ta cũng có, ví dụ chúng ta nên chọn đây là bút nước đây ạ. Cái phần này thì chúng ta cũng phải tìm hiểu và xem là cái nào nó hợp lý. Thầy sẽ đẩy xuống nhỏ xuống một tí. Các bạn nhìn chỗ này chưa? Kéo xuống một tí. Đây ạ.
Đây, ví dụ như bạn chọn một cái phương pháp bạn đập ra một đây mới bạn tích vào đây thì ngay tức là chúng ta có một cái nước luôn, nhưng nó sẽ rất là khó, các bạn nhìn không ạ? Ok, vậy thì chúng ta lại ấn vào Ctrl O và chúng ta chọn vào thư viện ảnh, chúng ta chọn vào mật ong. Và trong phần này thì tôi sẽ kéo xuống, thì bạn nhìn thấy cái đây là một cái nước mà tôi sẽ phải cân nhắc là có nên dùng nó không. Mọi người nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ chọn xuống. Ok, chắc chắn là tôi sẽ chọn tạm cái này vậy. Đó, các bạn nhìn đây không ạ? Đây là một dòng cái sản phẩm của chúng ta bị dính một chút xíu về bản quyền. Các bạn nhìn thấy một số cái chỗ bản quyền như này chưa? Đây ạ. Phần thứ hai nữa là nếu mà chúng ta không dùng cái này thì chúng ta ấn vào Ctrl O thì chúng ta sẽ kéo xuống một tí nữa, chúng ta sẽ chọn một cái khác. Ví dụ đây cũng là một cách, chúng ta chọn vào đây. Mọi người có nhìn thấy không ạ? Và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl A, chọn hết, Ctrl C copy và sang bên này thì xem có phải là ảnh PNG không. Tôi sẽ bỏ cái này đi. Nhìn thấy không ạ? Không phải ảnh PNG nhá. Ctrl O tiếp, chúng ta kéo xuống. Có những thứ này chúng ta không thể dùng được sẵn đâu. Rồi, M, chúng ta quét qua phần này, Ctrl X, Ctrl V kép và Ctrl V. Đối với tượng đưa sang nhảy thì bạn sẽ sổ xuống cho thầy, thì ở đây nó có một cái hình, chúng ta sẽ chọn cái này nữa. Ấn 50 để có thể nhìn được cái thông số. V chúng ta đặt vào đây. Trong quá trình khi làm thì bạn cũng có thể dùng cái lệnh là Ctrl T và chúng ta chọn vào Warp. Trong phần Warp của chúng ta thì nó có một cái phần là chúng ta sổ xuống, thì ở đây nó có cái võng xuống như này, mọi người nhìn không ạ? Bởi vì như vậy thì nó rất là dễ là khi mà chúng ta chọn lựa. Ví dụ tôi chọn vào đây thì tôi chỉ việc làm sao thu nhỏ cái màn hình lại một tí, tôi đẩy lên như này thì nó sẽ cong theo chiều, em nhìn không? Thì bắt đầu mình xử lý tổng quan dần nào. Lúc này chúng ta sẽ ấn vào phím V để cho nó đạt cái giá trị mà chúng ta mong muốn. Ctrl T thu nhỏ lại. Ok, tôi sẽ chọn vào đây. Sau khi đã làm xong thì chúng ta đẩy 100% lên là bắt đầu dùng một cái thao tác như sau là lọc cái biểu tượng này. Lọc bằng cách nào? Thì người ta có một cái cách lọc như sau, đó là chọn vào biểu tượng, chọn vào phần kênh màu. Và tất nhiên là tôi sẽ chọn cái kênh màu nào nó đậm nhất để tôi dùng. Ví dụ tôi thấy cái kênh này khá đậm, tôi giữ phím Ctrl nó tích vào đây thì nó quay trở lại vùng chọn cho tôi. Nhìn không ạ? Và sau khi quay trở lại vùng chọn thì bạn nhớ một điều rằng bạn hãy chọn cho nó một cái mặt nạ, tích vào đây một cái thì bạn sẽ nhìn thấy cái này bị thủng bên trong. Nhìn thủng bên trong nhá. Nhưng cái mong muốn của tôi nó sẽ là cái gì? Thì tôi giữ phím An, tôi tích vào đây một cái thì nó sẽ làm sao? Nó sẽ chọn bên ngoài. Mọi người có nhìn thấy cái nút này nó sẽ được cái này chưa? Và tất nhiên là trong quá trình mà tôi chọn được cái này xong thì cái này nó trên cái hình hộp, tôi sẽ vẽ lại một số thứ bằng cách là tôi chọn vào công cụ B. Công cụ B này thì bạn hãy chọn cho tôi một cái màu. Đây, bút thường thôi. Đối với cái ngoài này thì bạn cứ tô thoải mái đi, chúng ta tô hết cái này cho nó không còn một cái hình gì cả. Đây ạ. Nhưng bắt đầu riêng vào cái bên trong thì bắt đầu chúng ta ngồi chúng ta chỉnh thì riêng cái bút này nó phải là bút màu trắng, để khi mà chúng ta di qua những cái hình nào thì hình đấy sẽ được rõ lên. Thì tôi sẽ vẽ vào đây, các bạn sẽ nhìn thấy cái này, hình này tôi sẽ có màu trắng, bạn nhìn không ạ? Phần thứ hai, sau khi mà làm xong thì tôi sẽ chỉnh cái đầu bút nhỏ lại một tí nữa để làm sao để chúng ta ngồi chỉnh khéo hơn với những cấp độ như này. Chúng ta chỉ vào đâu thì nó sẽ được lên đấy. Chúng ta sẽ thu nhỏ đầu bút lại. Đấy, các bạn nhìn thấy chưa? Đấy. Chỉnh cái opacity xuống một tí để chúng ta đi qua thì nó sẽ đỡ hơn. Rồi, ok. Đây chỉ là cái cách lấy từ một cái của khác sang, nhưng một cái hình này nó hơi vất vả. Mọi người nhìn thấy cái này chưa? Và tất nhiên là sau khi mà làm xong thì chúng ta lại chọn vào bút B ngược lại là màu đen, và chúng ta xử lý cái phần bề mặt dưới để làm sao cho nó êm về nền. Tôi sẽ đẩy vào đây và chọn vào giá trị 100%. Cái này thì chỉ là cách xử lý để nước nó sẽ được nằm bên trong cái hình này thôi. Các bạn nhìn này chưa?
Sau khi mà chúng ta đã được cái biểu tượng này xong rồi thì nếu mà không ưng nữa thì chúng ta vẫn xóa đi và dùng công cụ, tất nhiên là phải mất công là trong chuyện là chọn nước lại rồi. Đây ạ, chúng ta sẽ chọn một cái nước và nên chọn một cái nước có hình thì nó sẽ tốt hơn. Đây, sẽ chọn một cái nước như thế này. Chúng ta giữ phím An, chúng ta đẩy vào trong một tí để kiểm soát. Lập ra một layer mới và đổ một cái. Ok rồi. Sau khi mà đã được làm xong cái biểu tượng này thì bắt đầu chúng ta sẽ ngồi cái thao tác là chúng ta xóa cái đầu bút này đi. Đây ạ. Và B của chúng ta thì chọn một cái bút thường để bắt đầu chúng ta xóa. Thì cái bút này chúng ta sẽ chọn vào đây. Mọi người nhìn thấy chưa? Tôi sẽ chọn tôi xóa vào đây. Và tất nhiên là tôi sẽ chọn tôi xóa vào những vị trí này để làm sao lấy được cái hình của tôi nằm ở bên trong. Mọi người nhìn thấy chưa? Và trong quá trình khi vẽ đấy thì các bạn nên cũng dùng cái bút công cụ B số 4 để chúng ta có thể tự kéo cái hình của chúng ta nó dạt vào bên trong. Các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ chọn vào 100%. Chúng ta sẽ chọn vào cũng có thể là công cụ R để chúng ta vẽ lại. Đây là tạo hình. Quên mất chúng ta đang làm trên mặt nạ. B. Mọi người sẽ nhìn thấy chúng ta sẽ vẽ thêm một tí vào đây. Ok, chúng ta vẽ vào đây một tí, vẽ vào đây một tí, vẽ đây một tí rồi. Đó, để cho nó hợp lý hơn. Rồi, sau khi đã làm xong và tiếp theo một cái giá trị nữa thì bắt đầu chúng ta sẽ đặt ghép một vài cái quả dâu của chúng ta vào. Ví dụ chúng ta sẽ chọn một quả dâu như này. Với cái này thì các bạn bắt buộc phải dùng một cái kỹ thuật, đó là kỹ thuật về pen. Và chúng ta sẽ cắt ra. Hình này đã cắt rồi nhưng mà riêng cái phần bóng dưới thì thầy chưa nghĩ lắm, nên là thầy cắt luôn cái phần pen của phần dưới đi bằng công cụ pen. Tôi tích vào đây một điểm. Chúng ta sẽ chọn vào pen, chúng ta tích vào đây. Chúng ta chọn vào đây, cắt vào đây, tích vào đây và tích vào đây. Cái bóng này chúng ta nên xử lý lại chứ không nên dùng bóng người ra nhá. Đoạn này chỉ mất công một tí thôi. Rồi, ok, chúng ta sẽ khoanh đây và làm mất cái phần bóng dưới đi. Ctrl Enter và chúng ta xóa đi. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ đẩy toàn bộ tất cả những cái hình của chúng ta sang bên này và đặt vào đúng vị trí. Ctrl T và chúng ta thu nhỏ lại. Làm đồ ăn thì nó cũng sẽ rất là dễ đẹp thôi. Nên chúng ta sẽ ở đây. Nếu cái nước mà chưa nghĩ lắm thì bạn có thể làm lại. Nhìn thấy không ạ? Ok, sau khi đã có được cái biểu tượng của chúng ta thì bắt đầu chúng ta sẽ dùng một thao tác là giữ Ctrl và quay trở lại vùng chọn cho đối tượng. Việc thứ nhất là bạn sẽ làm nhòe cái vùng chọn này đi bằng công cụ Select, chọn vào Modify và chọn vào Shift F6 là làm nhòe cái hình đó đi. Tôi sẽ chọn với nằm nhòe tầm 10 để làm lấy độ nhòe của đối tượng, và chúng ta sẽ đổ một cái màu. Thì nên đổ một cái màu đó là xanh đậm. Xanh đậm nghĩa sao? Chúng ta nên chọn vào y ngắn và chúng ta chọn một cái màu xanh đậm như này này, chúng ta đổ màu chứ đừng chọn màu đen. Thì hòa trộn thì nó là xanh trên xanh thì nó sẽ dễ đẹp hơn là xanh trên đen nhá. Các bạn nhìn này, lập ra một layer mới và chúng ta đổ một cái màu. Mọi người sẽ nhìn thấy ở đây là một cái miếng của tôi, và cái này chắc chắn phải xuống dưới cái lớp của chúng ta. Thì các bạn nhìn này, vốn dĩ nó đã nhòe ra được nhảy rồi. Và Ctrl T để chúng ta làm sao chúng ta sẽ kéo xuống một tí để nó đúng là cái bóng của đối tượng. Đó, rồi. Sau khi đã có bóng đối tượng thì bắt đầu chúng ta cũng phải ngồi chúng ta nè lại một tí. Ví dụ trong trường hợp này, bạn nhìn này chưa? Cái này nó chỗ này ánh sáng thì chỗ này nó phải đậm lên một độ. Nhìn chỗ này không ạ? Thì chúng ta sẽ chọn vào đây, thì ở đây người ta dùng cái kỹ thuật đó là Dog và Burn. Cái này làm sáng ảnh với cái này làm tối ảnh. Với cái này các bạn nhớ một điều rằng bạn hãy chọn cho tôi cái opacity, bạn kéo này nhìn này. Các bạn nhìn thấy chỗ này quả dâu tôi sẽ đậm lên một độ không ạ?
Tại sao tôi làm chỗ này đậm lên? Bởi vì cái này đậm ấy, nó sẽ tạo ra sự phản quang của cái này để tạo cho khối nó tròn hơn. Màu khác tôi vẫn giữ nguyên, nhìn thôi. Tôi sẽ chọn này đậm lên. Ok, tôi chọn vào đây đậm. Nhìn không? Đây gọi là đẩy sáng tối. Và tất nhiên ngược lại tôi sẽ đẩy một chút xíu của màu sáng lên, đẩy lên chỗ này một tí. Chúng ta sẽ đẩy dần. Được không ạ? Ok, thì bắt đầu chúng ta đã ghép được cái quả râu tương đối là ổn rồi. Nếu mà bạn cần mà xử lý thêm một lần nữa thì bạn có thể ấn vào Ctrl G và chọn cho tôi một giải pháp, đó là Shortline như thì quả râu nó cũng được tươi lên một độ. Nhìn không ạ? Đấy nha. Vậy thì sau khi mà chúng ta đã xử lý xong được cái bề mặt rồi thì bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu là nghĩ cách làm sao để chúng ta đặt được một cái logo của chúng ta thương hiệu vào. Lúc này tôi sẽ chọn vào công cụ M. Tôi quét vào đây một tí. Với cái này thì bạn sẽ lập ra một layer mới và đổ cho tôi một cái màu, đó là màu trắng, có thể hơi xanh cũng được. Chúng ta sẽ đổ một cái màu trắng này. Và sau khi màu trắng xong thì chúng ta sẽ ấn vào biểu tượng đó là Ctrl T và dịch chuyển bằng cái Ctrl này ra thì nó sẽ được cái góc độ này. Mình nhìn em ạ. Để muốn có được cái điều mà chúng ta chọn vào đây và bẻ cong cho nó đỡ đơn điệu thì chúng ta sẽ tích thêm một điểm và tích thêm một điểm và bẻ cong bằng Shift nhảy và khoanh khoanh ra ngoài thì Ctrl Enter. Chúng ta xóa này đi thì tôi có được cái này. Còn nếu mà xóa được cái này mà chưa thích ưng ý lắm thì giữ Ctrl là chúng ta đẩy lại một tí nữa, thì ví dụ chúng ta đẩy tròn tròn như này. Nhìn không ạ? Và cái này có thể thấp xuống đây được, Ctrl Enter, chọn và xóa đi. Đó. Còn nếu mà bạn có thể vẽ từ đầu được thì chúng ta vẽ luôn. Ví dụ pen, chúng ta tích lên một điểm, chúng ta tích lên một điểm, giữ Shift, tích vào đây một điểm, được không ạ? Và tích vào đây một điểm và giữ Shift nhảy. Thì bạn sẽ thấy là nó sẽ làm sao rất là sắc nét. Ctrl Enter. Nập lên một layer mới và chúng ta đổ một cái màu như này. Đây là cái thương hiệu của chúng ta sẽ chọn này. Đấy, Alt Z lại, chỗ này chưa chuẩn lắm. Chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ đẩy vào đây, chúng ta sẽ lui vào đây một tí, chúng ta sẽ chọn vào đây. Nên là em có thấy là khi mà chúng ta làm thì cái đường này nó rất quan trọng. Đổ màu được rồi. Sau khi đổ màu xong thì tôi cũng lợi dụng một cái giá trị về sắc độ, tôi ấn vào Ctrl G và tôi đẩy lui về bên này và tôi ấn vào số 5 thì tự khắc nó có một cái lệnh màu cho chúng ta chuyển độ. Và tôi dùng hòa trộn overlay để làm màu cho nó tươi lên. Các bạn nhìn thấy màu tươi tươi chưa? Và tất nhiên tôi sẽ ấn vào đây, tôi đẩy vào đây cho các bạn. Đấy thì sau khi mà đã làm xong được cái quả dâu của chúng ta thì chúng ta tiếp tục đến một giá trị nữa là chúng ta sẽ chọn logo. Logo lúc này các bạn sẽ chọn vào file Photoshop, chúng ta đặt vào đây. Nhìn không ạ? Chúng ta ấn vào Ctrl A, Ctrl C và Ctrl V kép thì sang bên này chúng ta ấn vào Ctrl V thì đây là một thương hiệu của tôi. Tôi sẽ chọn vào đây và tôi thu nhỏ lại, đặt vào đây. Rồi. Mọi người nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta đã khá là hòm hòm rồi. Thì bây giờ tiếp theo một giá trị nữa là chúng ta sẽ đặt một cái chữ hoặc là một cái hình của chúng ta sẽ có một cái thìa. Các bạn nhìn thấy thìa này chưa? Chúng ta chỉ việc cắt ra thôi. Công cụ này thì chúng ta chỉ việc Photoshop, chúng ta chỉ việc cắt ra. Đây. Tất nhiên cái này thì chắc chắn là dùng kỹ thuật là pen là chính thôi, nên là các bạn chỉ cần chọn là pen và tích vào đây một điểm và tích vào đây một điểm. Đồ thật chính xác cho thầy cái. Đúng không ạ? Và chúng ta vẽ ra, nhưng mà nhớ là cái sắc độ ấy, đến đoạn nào là mình phải làm đến đoạn đấy nó tốt, bởi vì là cái sắc độ nhìn nó đủ độ là đẹp rồi. Các bạn nhìn chưa? Chúng ta sẽ đổ vào đây một tí. Nó khá vất vả bởi vì là chúng ta phải đổ từng cái một. Đó, các bạn nhìn chưa? Trong quá trình khi đồ thì thầy cũng đồ cái hình của chúng ta nuôi vào trong một chút xíu, chứ không nhất thiết phải quá chính xác, bởi vì quá chính xác thì chúng ta sẽ dấp dính giữa xanh và trắng. Các bạn nhìn này không? Tôi sẽ đồ đây. Đấy, tại vì cái lá cây thì người ta cũng không biết là nó chính xác hay không chính xác, nhưng chúng ta có thể nẹm vào trong chút xíu, chứ đừng bao giờ nẹm vào quá là được.
đúng không ạ? Chúng ta chọn vào đây. Sau khi làm xong tôi sẽ đi một vòng. Rồi tiếp theo chọn vào đây. Đấy, quả dâu nó còn thiếu chỗ này tôi kệ, các bạn nhìn không? Rồi chúng ta đổ vào đây. Tiếp theo chúng ta chọn vào đây. Chúng ta chọn vào đây. Làm việc về poster hay làm cái gì đó thì các bạn cứ bình tĩnh mà chúng ta làm từng phần một. Chúng ta được quyền xem và vẽ lại, kiểu giống như chúng ta đọc bản vẽ người khác đấy, thì chúng ta phải đi kiếm đồ có làm được không. Đây là một trong những cái bài mà nếu mà chúng ta vẽ nhiều như này thì rất là dễ làm những sản phẩm liên quan đến đồ hộp về bánh kẹo. Họ vẽ rất là kỹ về phần Photoshop. Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Tất nhiên chúng ta sẽ chọn vào cái nước đấy, thì cái nước đấy thấy chưa ứng lắm, nhưng mà thôi cứ tạm đặt đấy ra để chúng ta đầy đủ nội dung nữa. Rồi sau khi mà làm xong chúng ta sẽ chọn vào đây, nhìn không ạ? Và sau khi mà chúng ta đã đồ đến phần trên cùng như này rồi thì chúng ta ấn vào Ctrl Enter, và tất nhiên là ấn vào Ctrl Z và Ctrl S. Ctrl S thì để chúng ta lấy lại cái ảnh của chúng ta, nó đã file Photoshop chúng ta mất công rồi thì chúng ta nên để lại, bởi vì cái này sau này sẽ làm được cái khác. Chuột phải chọn vào đây và tôi đẩy sang cái phần thiết kế tôi bằng Ctrl A, Ctrl C. Sau đó để sang file thiết kế, chúng ta tắt bỏ cái này đi nhá. Nhìn không ạ? Đó, các bạn nhìn không ạ? Và lúc này tôi sẽ cho cái này lên trên cùng, Ctrl T. Chúng ta thu nhỏ đối tượng này. Các bạn sẽ thu nhỏ đối tượng này. Ở đây thì nó có rất nhiều định dạng mà các bạn cần lưu ý. Ví dụ bạn có thể đặt như thế này. Chúng ta sẽ thu nhỏ như này và chúng ta đặt như này, đúng không ạ? Và sau khi đặt xong thì các bạn nhớ một điều rằng ở đây tôi có một cái hình ở cái chỗ này này, các bạn có thể dùng công cụ E. E thì người ta có E theo tẩy theo vùng màu. Bạn chỉ cần chọn vào đây và chỉ thẳng vào đây thì tự khắc chúng ta sẽ bị thủng thôi, nó không phải mất công nhiều lắm. Phần thứ hai, tất nhiên là sau khi làm xong thì tôi muốn tạo ra một cái hào quang xung quanh nó để nó đẩy mạnh cái thương hiệu của tôi lên và cái hình ảnh tôi lên, thì tôi chỉ cần dùng cái thao tác như sau là giữ Ctrl quay trở lại vùng chọn. Dùng cái công cụ là Select và chọn vào Modify và chọn vào Shift F6 để chúng ta làm nhòe đi rơi tầm 10. Sau đó đổ một cái màu bóng nó rơi tầm màu trắng để chúng ta đổ bên ngoài. Nhìn không ạ? Sau khi màu trắng xong thì bạn nên chọn vào Overlay để làm sao cho nó tươi xung quanh. Các bạn nhìn tươi xung quanh nhá. Cho xuống dưới một đối tượng. Ok, chưa lập ra đây mới. Chúng ta đổ màu. Sau đó thì chúng ta sẽ cho xuống dưới. Em nhìn thấy chỗ này nó bắt đầu nó phát quang cho này không ạ? Và lúc này chúng ta chỉ cần chọn Overlay thì màu nó sẽ là tương đối là được. Nhìn ạ, một chút xíu vào chỗ này. Cái hình ảnh này chúng ta cần sắc nét một độ nữa thì chúng ta ấn vào Ctrl G, có hai cái. Chúng ta chọn vào Spotlight để làm sao cho màu nó lên một độ nữa. Nhìn không ạ? Có nghĩa là làm cái gì thì chúng ta cứ dần dần và làm từng phần một. Tiếp theo, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta đến phần text của chúng ta là có phần chính và phụ. Đây là một cái poster thì tôi sẽ chọn vào cái phần text của tôi như sau. Chúng ta sẽ chọn vào phần text. Đâu rồi? Đây ạ. Các bạn nhìn chưa? Đây là một cái chữ mà chúng ta là một cái chữ tiêu đề, chúng ta sẽ chọn vào đây Ctrl C. Đối với cái chữ tiêu đề này các bạn có thể chọn lựa giải pháp là bạn từ in nút chuyển sang. Đối với thầy thì thầy sẽ chọn vào đây T, thầy tích một cái và thầy ấn vào Ctrl V thì bạn sẽ có một cái chữ của chúng ta nó có nha. Nhìn không ạ? Và chúng ta cũng có thể chọn một cái phông chữ, ví dụ như phông chữ đâu nhỉ? Đây. Các bạn nhìn này chưa? Chúng ta sẽ chọn vào đây xuống dòng, có thể là như thế này, chúng ta chọn vào đây xuống dòng như này. Đó, mọi người nhìn thấy nhá, ở đây thì người ta sẽ có tiêu chí là to vừa nhỏ, nên chúng ta trong quá trình thiết kế thì chúng ta cũng có thể quản lý toàn bộ text nhé. Các bạn nhớ nhé, các bạn hãy quản lý text toàn bộ ở dưới dạng một dòng cho tôi. Ví dụ cái chữ này tôi copy ra đây, tôi sẽ đẩy sang bên này được không ạ? Cái này hơi to, tôi thu nhỏ lại được không ạ?
Rồi đẩy vào đây. Và lúc này text của này tôi sẽ đặt bên tay trái của chúng ta và đặt nhảy. Tôi sẽ dùng T tôi quét qua đây. Nhìn không ạ? Ctrl Shift ngoặc bên tay phải thì nó tự to lên là thằng thứ nhất. Ctrl Shift ngoặc vào đây thì thằng này sẽ to lên thằng số 3. Các bạn nhìn nào, tôi sẽ có 3 thằng. Tất nhiên là tôi sẽ chọn cái thằng đầu tiên rồi cho nó lên một tí nữa. Đấy ạ, Ctrl Shift ngoặc không. Và phần thứ hai, cái text của chúng ta nó phải có độ thưa, bởi vì là cái text này đè lên text này là không được. Nó có thể sát nhưng mà không được đè vào hình. Nên tôi sẽ chọn vào đây là co giãn giữa các dòng. Tôi sẽ chọn vào giãn các rơi tầm khoảng 30. Bạn sẽ thấy là thưa ra. Chúng ta sẽ giảm độ đi 18. Nhìn không ạ? 18 chưa được, tôi sẽ chọn vào khoảng 24. Cái này được nhưng cái này lại hơi thưa. Tôi quét qua điểm này, tôi giữ phím An đẩy lên trên. Mọi người hiểu cái này chưa đã? Nhưng không nhất thiết phải tách ra đâu, chúng ta tự quét và tự tách này thì cái giá trị giữa cái cụm chữ nó sẽ tự hợp lý chứ không phải tự nhiên nào. Tại vì nếu chúng ta dồn giữa ba cái giá trị để cùng một cái co giãn thì nó sẽ bị như vậy. Tôi sẽ ấn vào Ctrl T và tôi phóng to nào một tí. Nhìn này ạ. Đấy nhá. Để muốn khẳng định được đối tượng này thì bình thường thì người ta hay dùng cái biểu tượng là chuột phải vào biểu tượng đó, chọn vào blending option. Chọn vào blending option là gì? Nó ở đây nó có cái gì được không ạ? Thì người ta có drop shadow là bóng. Và riêng cái bóng này thì bạn nên chọn một cái tông màu đậm. Nếu bạn chọn đúng cái tông màu này thì nó cũng đủ độ đậm rồi. Và không nên để bóng cái này quá xa nha, bóng xa như này vứt đi đây, chúng ta sẽ để sát thôi. Nhìn không ạ? Nhìn này, trước hoặc sau nó đã khác nhau rồi. Nó vừa phải thôi, không cần phải kinh khủng lắm về cái hình này đâu. Và các bạn chọn multi là được rồi. Lúc này tôi đã khẳng định được một cái thương hiệu nó nằm ở đây. Ok, được chưa? Cái này chắc chắn là chúng ta phải tính lại về cái nước của chúng ta. Ví dụ tôi chọn là nước. Đây không? Chúng ta sẽ chọn vào đây. Rồi, cái nước của chúng ta nó nằm ở đâu ấy nhỉ? Số 4. Đây rồi. Các bạn nhìn này chưa? Làm thì nó lại đơn giản hơn. Ok, tôi chọn vào đây. Tôi cứ đặt tạm vào đây đã. Đặt đúng căn bằng chỗ này nhá. Ok, nếu mà cái text này của chúng ta nằm đây, chuột phải chọn vào đây thì chúng ta có thể đặt vào giữa tùy bạn. Như tôi đặt vào đây chẳng hạn. Sau khi đã làm xong thì chúng ta cũng có thêm một cái text nữa, đó là text của một cái mô tả. Chúng ta chọn vào đây, Ctrl C. Sau đó thì bạn sẽ chọn sang một cái file thiết kế của chúng ta thì chúng ta phóng to. Đây là phần mô tả nằm ở dưới này. Tôi sẽ chọn vào T, tích vào đây một cái Ctrl V. Bạn nhìn nhá, riêng đối với text tiêu đề và mô tả như này thì bạn tuyệt đối không bao giờ dùng những cái phông chữ theo kiểu one được. Chúng ta chọn một phông chữ bình thường, tôi chọn vào Roboto chẳng hạn nha. Robo và tôi tích vào đây một cái T, chọn vào Robo. Đây chúng ta chọn một phông chữ thường, nhìn thấy phông chữ thường nhá. Và sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl T để chúng ta thu nhỏ lại cái text này để làm sao nó cân bằng cái giá trị của chúng ta. Đây đây, đặt bằng mép này nhá. Sau khi đặt bằng mép tôi thấy nó cái này hơi tụt, các bạn có thể đẩy cái giá trị này lên một tí, còn nếu không thì bạn sẽ đẩy xuống lên một tí cho tôi. Là text này các bạn có thể chọn là tông màu nó không phải là nhất thiết màu trắng, mà các bạn có thể chọn một cái màu nó hơi nơ xanh nha, nó cũng được. Cấp độ thì tôi sẽ tùy thuộc là ví dụ bạn muốn chọn dòng dưới mà nó thấp đi, ok tôi sẽ chọn cái này thôi. Các bạn nhìn thấy đây là nó sẽ có chính phủ của chúng ta trên cùng một cụm chữ. Còn tất nhiên đến đoạn text cuối cùng thì chúng ta chỉ cần copy cái này là Ctrl C. Sau đó thì sang bên cái text của chúng ta thì dùng vẽ là một cái vùng riêng text văn bản, thì bạn phải vẽ một cái vùng và chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V cái này vào đây. Text rất nhiều nên là tôi chỉnh lại cái này rơi tầm khoảng số 9 chẳng hạn như này. Nhìn không ạ? Và text này không bao giờ được quyền là text gì in hoa, tôi bỏ cái này đi. Nhìn không ạ? Và text này cũng không bao giờ chọn vào đây, tôi sẽ chọn vào phông chữ thường. Nhìn không ạ? Lúc này chúng ta sẽ chỉnh nhỏ lại rơi tầm 6. Nào các bạn nhìn này chỗ này chưa? Dùng T nhá. Trên text vào đây thì các bạn có thấy là khi tôi kéo ra nó còn nhiều nữa không? Riêng đối với những cái text này bạn hãy co giãn giữa các dòng với nhau. Nhìn thấy không ạ? Tôi sẽ chọn vào đây và tôi co giãn rơi tầm bình thường như này, chọn vào số 9 nó sẽ sát lại nha. Ctrl A. Được chưa? Chúng ta sẽ chọn vào cấp độ số 6, số 8. Đây các bạn sẽ nhìn thấy nó nằm ở đây.
Cụm chữ của chúng ta nó nằm ở đây T. Tất nhiên chữ là phải có sự phân biệt, ví dụ tôi sẽ chọn vào đây là số 5. Phần thứ hai T, nhìn không ạ? Bạn nhớ nhá, chúng ta chọn vào năn, nhìn không ạ? Năn thì nó sẽ làm sao? Nó cứng, nhưng mà chọn vào xếp nó mềm. Và tất cả những cái text này bạn nên, tôi khuyên các bạn nhá, chuột phải chọn vào đây, đẩy xuống một tí, tách biệt dòng này. Phần thứ hai T của chúng ta chỉ vào đây và chỉ luôn vào cái vị trí màu của đối tượng để nó lấy được phần phụ. Nhìn phần phụ không? Phần thứ ba text của chúng ta nằm đây thì chúng ta phải làm gì? Chúng ta phải T, chọn vào đây nó có paragraph để cho chúng ta lựa chọn. Các bạn nhìn thấy paragraph chưa? Và ở đây nó có căn đều để text nó gọn gàng, sạch sẽ hơn. Và T thì tôi tích vào đây một cái để tôi lùi vào đây một tí, không được đè lên cái mép này của tôi đâu nhá. Các bạn nhìn này chưa? Ok, chúng ta sẽ chọn vào đây một tí. Rồi, chuột phải chọn vào đây, chuột phải chọn vào đây và chúng ta đẩy đây một tí. Các bạn nhìn thấy chưa? Và tất nhiên là sau khi đã làm xong thì chúng ta đã có được một cái phần thiết kế. Cái đối tượng này tôi sẽ phải đẩy lên trên, chuột phải tôi chọn vào đây, chuột phải tôi chọn vào đây và chuột phải tôi chọn vào đây. Chúng ta đẩy cái này lên một tí để cho nó đẹp hơn. Cái này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ đẩy lên đây. Ok. Đấy, thì sau khi mà đã làm xong một cái bản, một cái poster này rồi thì bạn bắt đầu mới dùng cái phương pháp cuối cùng, đó là chúng ta sẽ chụp hình. Tất nhiên có nhiều người bảo là thầy ơi em muốn có cái này nữa thì ok, chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta đặt vào đây. Mọi người nhìn này chưa? Chúng ta sẽ đặt vào tiêu chí thông số nha. Và tất nhiên là hòa trộn thì người ta có hòa trộn làm sáng ảnh thì nó sẽ được cái này. Đúng không ạ? Ok, đặt vào bầu trời hay cái gì đấy tùy các bạn. Đúng không ạ? Phần thứ hai, sau khi làm xong thì người ta cũng có một cái hạt nữa là B. Công cụ B thì các bạn biết rồi, như lần trước chúng ta chia sẻ là có một cái bút B là hình ngôi sao. Các bạn có thể chọn là rắc sao bằng cách như là tích lên một cái thì ngôi sao chúng ta sẽ lập ra một đây mới trên cùng. B đây. Màu trắng tôi sẽ chọn vào đây, tôi tích một cái thì nó sẽ sáng nhảy. F5 chúng ta sẽ giãn cái đầu ngôi sao ra. Phần thứ hai, chúng ta ấn vào Shape Dynamic để chỉnh được độ to nhỏ ngôi sao. Thứ ba là chúng ta sẽ rắc sao bằng cách ấn vào đây. Transfer là độ xa gần của ngôi sao. Các bạn tích vào đây là nó sẽ có xa gần của ngôi sao. Và tất nhiên tôi sẽ chỉnh lại một tí nữa. Cái này rơi 33 thì tôi sẽ chọn là khoảng 40. Enter thì các bạn sẽ vẩy lên cho tôi thì ngôi sao bắt đầu nó sẽ được nhảy. Nhưng trước khi vẩy như này mà chúng ta muốn mà nó xuất sắc hơn thì người ta mới làm một cái thao tác là người ta lập ra một layer mới và đổ toàn bộ là màu đen. Màu đen xong thì chúng ta sẽ hòa trộn với giá trị color như này thì bạn sẽ vẩy ra thì cái đốm sao nó sẽ được như này thôi. Thực ra là mình làm cái gì thì cũng cho nó yêu thôi thì mọi người có thể chọn ít sao như này, rắc sao từ trên xuống dưới. Chúng ta muốn rắc lần thứ hai thì chúng ta sẽ điều chỉnh thông số lại rơi tầm khoảng 30 thì nhỏ hơn thì bạn rắc này thì ngôi sao nó sẽ làm sao nó sẽ nhỏ hơn bên trong. Tất nhiên tôi đi nó có ý đồ nên nó sẽ có được như này. Mọi người nhìn thấy chưa? Rồi, sau khi đã làm xong thì thao tác tiếp theo nữa là phải chụp toàn bộ màn hình lại bằng Ctrl Shift Alt. Chụp màn hình để làm gì? Để bắt đầu blend màu. Công việc đầu tiên tôi sẽ làm toàn bộ cái này sắc nét lên một độ. Sắc nét lên là gì? Ctrl G. Có hai đối tượng. Đối tượng số 1 tôi sẽ chọn vào Vivid Line, chọn vào Other, chọn vào High Path là chính là làm sắc nét cho đối tượng. Các bạn có nhìn đi, cái hình này nó sẽ tự nhảy không? Và cái sắc nét này thì các bạn nhìn này, tôi sẽ phóng to cho bạn xem, nhìn này, trước sau. Mọi người nhìn thấy không? Và cái sắc nét này nó đến tầm nào thì bắt đầu tôi sẽ giảm cái fini, bởi vì không phải là tôi cứ thích sắc nét hết cỡ đâu ạ. Nhìn ra trước và sau, bạn sẽ thấy những cái này nó rất là mỏng. Và tiếp theo nữa là sau khi làm xong thì bắt đầu chúng ta sẽ phủ lên trên toàn bộ cái bề mặt này một tí bằng cách chọn vào biểu tượng gì? Gradient. Gradient ở đây nó có một cái biểu tượng là làm cho nó đậm. Cái đậm này tôi có xong rồi thì nó có một cái reverse là đảo thành hình tròn. Nhìn thấy không ạ? Và chúng ta sẽ chọn vào tâm sáng nó nằm đâu. Ví dụ tôi sẽ chọn đây, nhìn không? Bạn thấy tôi di qua chưa? Và cái này là dùng hình tròn nhé, các bạn nhớ nhé. Tâm sáng nằm ở đây này. Em nhìn chỗ tâm sáng được ở đây chưa?
Và cái này là độ rộng của hình tròn đó, được chưa? Và tất nhiên sau khi họ chọn xong thì bạn có thể chọn vào overlay để chúng ta xem trước và sau. Đấy, nó sẽ giúp cho các bạn là một ít về giá trị này. Hiểu cái này chưa đã? Rồi, sau đó thì chúng ta sẽ phủ trên bề mặt của những cái này một tí nữa, đó là gì? Đây ạ. Chúng ta sẽ chọn vào blend màu tổng quan chung. Chúng ta sẽ có một cái màu được gọi là màu xanh. Chúng ta sẽ blend màu bằng cách là dùng cái bút nó kéo ngang lên thì nó sẽ giữa vàng và xanh cho chúng ta. Ở đây thì sau khi mà làm xong thì nó có một cái màu tương đồng như này. Và có nhiều người thì muốn giảm cái phi này đi để nó chỉ có như này thôi. Em nhìn không? Nó nhuốm toàn bộ tất cả màu sắc ấy, nó vừa vàng vừa xanh thì nó giống như là chúng ta ghép vào đồng bộ với nhau đấy. Còn nếu mà không thì bạn sẽ đẩy toàn bộ cái này cao lên cho tôi và sổ xuống thì chúng ta sẽ chọn vào short line như này thì màu sẽ thấm ra một độ nữa, nhìn nó thấm một độ nữa. Ok, và lúc này chúng ta sẽ sổ cái này xuống và chúng ta cứ giảm cái phi đi để nó vừa phải thôi. Ok, các bạn nhìn chưa? Và đây chính là một cái cách mà tôi đã xây dựng cho bạn một cái thương hiệu, một cái poster đơn giản. Đây là mức độ chúng ta sẽ chọn là cơ bản, còn nếu mà khoai hơn thì chúng ta có thể làm được nữa. Nhưng có nhiều người bảo là thấy em muốn là cái này nó phải phát sáng, để trước khi làm thì quên mất chúng ta chưa làm phát sáng này. Nhưng em thấy nó rất là trong trẻo cho với cái giá trị mà chúng ta vừa làm. Hiểu không ạ? Ok, thì bài hôm nay chúng ta sẽ kết thúc ở đây với một cái cách xây dựng một cái poster mà từ những cái hình rất là đơn giản, ví dụ từ những cái này và bạn sẽ làm cho thầy một cái như thế này. Và tất nhiên là muốn làm được thì chúng ta phải làm gì ạ? Chúng ta cũng phải chăm chỉ về cái chuyện là chúng ta có biết pen trên Photoshop không, chúng ta biết cắt không, chúng ta muốn biết độ bóng không, chúng ta biết brush không. Các bạn nhìn không ạ? Đấy thì mới làm được ra một cái sản phẩm như thế này. Tất nhiên nó không quá xuất sắc nhưng nó sẽ đạt ở ngưỡng đó là chúng ta an toàn về đích đấy. Chứ còn nếu mà muốn xuất sắc thì chúng ta sẽ phải ngồi chúng ta chỉnh từng tí, bởi vì một cái poster dành cho một cái thương hiệu sữa chua đấy nó lấy rất nhiều tiền. Bởi vì nó ra là một dòng sản phẩm đấy nó phải kéo rất là dài mà em. Không khác thì em làm bao bì nhãn sản phẩm đồ hộp về bánh ấy, em nó chỉ có một cái nhãn dán trên hộp sắt ấy, em thấy nó làm rất kỹ, từng tí một, từng bóng một, nên là người ta có cảm giác nó rất là thật. Và phần thứ hai là em làm thiết kế xong em đưa cái này vào thì nó sẽ phục khách hàng, nó sẽ yêu hơn so với cái này em chỉ cắt ra mỗi cái này thôi. Em hiểu không? Rồi, ok, các bạn sẽ thực hành và tìm tất cả những tư liệu sản phẩm liên quan đến cái dòng này và bắt đầu chúng ta làm. Các bạn hiểu chưa đó? Ok, chúng ta chốt lại nha.